Khoe với mọi người là cái chỗ mình ngồi có view rất là đẹp nha. Nhìn qua đây là nguyên một con sông rất là mát và có ghe thuyền qua lại. Bây giờ là tầm khoảng 3-4 giờ chiều và trời đang mưa nên quán bắt đầu ít khách dần. Và nếu mà bạn nào đến đây tầm khoảng 1 giờ chiều trở về sáng á, 12 giờ, 11 giờ á, thì sẽ rất là đông và hầu như là mình ngồi kín bàn luôn. Cho nên đến giờ này đúng cái kiểu như là yên tĩnh nhất và mình ngồi ăn uống thoải mái nhất. Thì ở đây có rất là nhiều hải sản tươi sống và các bạn nào mà vào đây ăn thì sẽ đi lựa và xem cái nào mà mình thích á, thì mình sẽ mua. Và bảng giá thì họ để đầy đủ ở bên kia rồi. Cái này là tôm hùm biển hả? Tôm sú biển, tôm sú biển. Ôi xin lỗi, nhìn con tôm hùm ở đây nhìn lộn ở đây. Đây là có tôm hùm xanh này, khoảng 1,3 triệu một ký. Ở trong kia có sầu mai, có ốc nhảy, cá chạch, cá trình đầy đủ hết, có ghẹ. Bây giờ là buổi chiều rồi nên sẽ hơi ít một xíu. Sò huyết là đặc sản của đầm Âu Loan, cho nên mình sẽ kêu khoảng nửa ký sò huyết. Đây là ốc lông, ở trên người nó có lông nè. Này bao nhiêu một ký? Ăn thịt ốc lông nhiêu một ký? 170. 170. Sò tỏi nước hấp. Hấp xả đó ha. Dạ. Thì cho anh khoảng nửa ký ốc lông hấp xả đi. Mình sẽ kêu một con tôm hùm lớn để mà hấp. Hấp là ngon nhất. Hoặc là nướng mọi, nhưng mà nướng mọi phải là nguyên con chứ đừng có chẻ đôi nó sẽ bị khô cái thịt tôm hùm mất. Có ốc hương nữa nè, nhưng ốc hương hơi nhỏ. Ừ, cho anh một con tôm hùm xanh. 1,3 triệu đúng không? Là tính chế biến hết rồi ha. Wow. Mình sẽ ngồi ngoài kia. Trời đang mưa. Ôi cái này nó hơi bập bênh, đi ghê quá. Giống như đang bao trọn cái căn ngoài này. Quán khá rộng nha. Ở bên đây này. Rồi cái phần ở phía trên đây nữa. Mọi người đang ngồi ăn ở phía trên đó. Hồi nãy mình order nghêu sò trong kia. Ôi thích quá. Ngồi đây là mình nhìn được cái con sông ngoài này. Cầu An Hải. Đây là cầu An Hải. Ôi sao nhanh vậy? Xào tỏi ha. Ôi ở đây xào tỏi lạ lắm nè mọi người. Mọi người thấy là họ xào với sả và cái tỏi nguyên trái. Ở đây là cái hộp xoài 20.000, nhìn đã không? Hộp xoài 20.000 mới mua của cô kia. Để qua đây tí xíu nữa ăn tráng miệng. Đây dĩa sò huyết, xào tỏi. Đây là nửa ký sò huyết. Hồi nãy là 260 một ký thì phải. Nửa ký này là khoảng 130 là đã bao công chế biến. Và sò huyết đầm Âu Loan là một trong những món rất là nổi tiếng ở đây. Họ xào với lại tỏi nguyên củ như vậy và có sả rất là thơm. Giờ mình sẽ ăn trước đi, nó còn nóng. Trên bàn họ có dọn sẵn cho mình một ít rau thơm và giá và dưa leo cộng với là các loại nước chấm. Đây có một loại muối ớt nhìn khá là hấp dẫn nè, khá cay nha. Đây có muối tiêu. Đây có nước mắm chua ngọt. Mình sẽ dầm một xíu cái ớt hiểm này vào trong cái muối tiêu đã. Hải sản ở đây á, thì kiểu sẽ theo thời giá, cho nên các bạn nào vào ăn á, thì nhớ mình hãy hỏi giá và xem giá trước, tại vì nó sẽ nhầm cái mùa thì nó sẽ rẻ, nhầm mùa nó hiếm thì sẽ mắc, cho nên mình phải cân nhắc xem con nào rẻ và kiểu đúng mùa ngon của nó hả kêu. Bây giờ thì cái bàn hải sản của mình đã được dọn ra đầy đủ ở đây. Trên bàn thì mọi người có thể nhìn thấy có một con tôm hùm. Tôm hùm này là tôm hùm xanh, hấp xả bình thường thôi. Con này là nửa ký, 1,3 triệu một ký lận. Bình thường các bạn mà mua trong đầm thì sẽ tầm khoảng 1 triệu, trên dưới 1 triệu một ký thôi. Còn ở đây thì họ đã đem ra quán rồi nên giá nó sẽ cao hơn một xíu. Đây là sò tổ. Sò tổ mà ở đây mọi người gọi là sò mông gì đó. Giá tới khoảng 300.000 một ký. Đây là size lớn. Thì mình có một kêu 2 con ở đây nướng mỡ hành. Bên đây là ốc lông. Ốc lông này thì rẻ khoảng 150 một ký thôi. Nhưng mà cái con này đặc biệt là nó bên ngoài rất nhiều lông mà ở trong thì lại rất ít thịt. Cho nên ăn thử cho biết, tại vì ốc này là một loại ốc lạ mình chưa ăn bao giờ nên mình thấy hơi lạ nên hơi hiếu kỳ. Và điều đặc biệt ở đây là trên đầm Âu Loan rất nổi tiếng với sò huyết. Sò huyết được nuôi trên đầm luôn. Và giá sò huyết ở đây hình như là 260.000 một ký, đã bao chế biến rồi. Ở đây mình có kêu họ xào tỏi, nhìn rất là hay ha. Tỏi còn để nguyên củ như vậy, xong rồi có sả rồi họ xào thơm lên, cực kỳ thơm luôn. Và mình sẽ ăn con sò huyết này đầu tiên đã. Đây, mình sẽ nếm thử xem cái vị nó ra sao. Cái vị xào tỏi này giống như là xào tỏi của cái kiểu mà các bạn ăn món rau muống xào tỏi vậy đó, giống vậy. Nó khác hoàn toàn với cái hương vị xào tỏi ở trong Sài Gòn. Giờ mình sẽ tách ở trong ra nè. Wow. Con sò huyết vừa được làm tái thôi nên nó vẫn còn cái màu đỏ
của sò. Ở phía trong ruột sò huyết rất là sạch nha, không có hề có đất cát. Khá là tươi. Mình sẽ chấm với một xíu cái muối tiêu chanh ở đây và ăn thử. Thịt sò huyết rất là giòn và rất là tươi, và nó không có phải là ở trong miền Nam mình khi mà ăn sò huyết nó sẽ có cái vị béo béo, nhưng mà vị ở đây thì nó ít béo hơn, cái vị nó kiểu nó sẽ chắc thịt hơn á. Và ở đây còn có món là sò huyết tiết canh nữa, đó là đặc sản của cái vùng Đầm Âu Loan này. Bạn nào mà đến đây muốn ăn thử sò huyết tiết canh thì có thể gọi chủ quán làm thử. Còn mình thì mình thích xào tỏi cho nó cái vị tỏi nó thơm thơm hơn, rất là khá là ngon. Và cái con sò huyết này mình thấy nó sẽ gần giống với sò huyết kỳ mà mình đi Đầm Lập An ở Huế á, gần giống như vậy. Là vì ở đây nó sẽ ít phù sa hơn những cái vùng biển ở phía Nam, cho nên thành ra là thịt sò huyết rồi ở đây nó sẽ kiểu dai và nó ít béo hơn. Nhưng mà cái vị đó thì mình ăn mình sẽ đỡ bị ngán hơn. Rất là giòn. Bạn nào mà không ăn tái được thì có thể nhờ chủ quán họ làm chín hơn xíu nữa. Con tiếp theo mình sẽ ăn là con sò tộ. Sò tộ ở đây mình thấy thật ra là hơi mắc so với giá ở trong Sài Gòn. Hồi nãy mình nhìn mình đã nghi sò tộ rồi, mà con bé chủ quán nó kêu là sò mông, sò mồng gì đó. Cái mình nghĩ là có thể nào giống con sò mồng mà nó có gì đó nó khác so với những cái con sò khác mình ăn hay không. Cho nên mình mới kêu thử hai con ở đây. Hai con như vậy là nặng nửa ký, là một con nặng 2,5 lạng. Và họ đã nướng mỡ hành cho mình ở đây. Còn khá nóng nha. Và mình tranh thủ ăn chỉ để nó nguội mất. Con sò này khá là mập. Ôi, sao này dính vào trong đây dữ vậy? Ôi, nó bị chảy hết một phần nước ra rồi. Họ không cắt nhỏ cho mình gì cả, họ để nguyên miếng bự như vậy. Đây là cái muối ớt chua cay đặc biệt của quán. Mình thì không thích chan cái nước mắm chua ngọt đâu, mình thì thích ăn hải sản chung với lại cái gì đó cay cay chua chua hơn là cái nước mắm chua ngọt. Để cắn nó làm đôi chứ không ăn hết thì người ta lại bảo mình không ăn. Mình cắn cái phần gân á nên nó hơi dai. Có thể do con này nó bự quá, nó sống lâu năm á, nên thịt nó dai hơn bình thường. Bình thường mình nhớ quán thường họ sẽ cắt nhỏ ra cho mình để dễ ăn hơn á. Mà đây là vì có thể là họ cắt mà còn dính lại nên nó hơn mình ăn mình phải dùng sức kéo nó mới ra. Nhưng mà rất là tươi. Mỡ hành béo béo, thơm mùi đậu phộng, chua chua ngọt ngọt cay cay của cái phần nước chấm. Nhưng mà món này mình vẫn cảm thấy quá mắc. Nó nhỏ thôi, mình vẫn cảm thấy nó hơi mắc. Mình ngon. Đúng là hải sản tươi thì làm cái gì nó cũng ngon hết. Cái món hấp dẫn nhất trong buổi hôm nay là tôm hùm. Đây là tôm hùm xanh. Thông thường các bạn sẽ thấy có tôm hùm xanh, tôm hùm sao, tôm hùm bông. Thì thường mình hay kêu tôm hùm xanh tại vì chất lượng nó là tương đối nhất so với giá cả. Đây là 1,3 triệu đồng 1 ký. Mình kêu con này là nặng nửa ký, là khoảng 650 để bao công chế biến. Thì thôi mình cứ ăn đi. Tôm hùm còn rất là nóng nha, họ vừa mới hấp. Ở đây có một xíu sả nè. Mình sẽ dặn cái mình nó ra đã. Khói bốc lên, mọi người thấy rõ không? Ở phía trong này có rất là nhiều phần gạch. Ở trong đầu mình sẽ để cái này lại sau. Mình sẽ xử lý cái phần thịt trong người trước đã. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra. Cắt hai cái ngạnh hai bên thôi, giống như là ăn tôm tích thôi. Cắt hai cái viền hai bên rồi mình sẽ gỡ thịt ra. Hoặc thông thường người ta có thể cắt ra làm đôi, xong rồi người ta gỡ ra cũng được. Đó là tùy cách ăn của mỗi người thôi. Khá là cứng nha, nên mọi người mà có làm cái này cũng phải cẩn thận. Rất là dễ đứt tay. Xong một bên.
mình sẽ gỡ ra, gỡ cái phần ấy dưới giữa nó ra. Đấy, rồi bây giờ đây là phần thịt của tôm hùm, rất là đầy đặn, và đây là cái phần ngon nhất của bữa ăn ngày hôm nay. Mọi người có thể thấy đây, rất là bự nha. Và món này mình sẽ chấm vào trong cái nước sốt chua cay đặc biệt của quán. Chấm một xíu vào nè. Đúng kiểu là ngập họng toàn là tôm hùm á. Thịt tôm rất là chắc và ngọt. Vì tôm hùm hấp á nên nó vẫn còn giữ được độ ẩm, rất là ngon. Và cái nước chấm này là thật sự nước ở quán này, cái nước chấm mà cái nước chấm mà chanh ớt này nè rất là ngon, kiểu chua chua cay cay, và nó giống như muối ớt xanh của mình thôi, nhưng mà nó lại nồng vị ớt hơn. Ngon quá. Thì ra hải sản tươi thì mình sẽ không phải nói nhiều, tại vì nó đã ngon và nó ngọt sẵn rồi. Ở trong cái phần đầu tôm hùm có một cái phần mà nhiều người thích lắm, đó là phần gạch tôm. Đây, mọi người có thể thấy nè, cái phần gạch nó nằm ở phía trong này. Và mình sẽ ăn thử. Bình thường mình sẽ không thích ăn gạch tôm cho lắm đâu, nhưng mà hôm nay cái phần thịt nó rất là tươi và ngon nên mình sẽ thử cái phần gạch tôm như thế nào. Đúng như mình nghĩ, cái kiểu mà béo béo hơi nhẫn nhẫn của gạch tôm gạch cua á, 1000 lần mình ăn mình đều không cảm thấy ngon. Là vì mình không hợp thôi chứ không phải là gạch tôm ở đây không ngon. Ở đây quán còn có cái món là nếu bạn kêu những cái con tôm hùm mà khác á, hoặc là kêu nhiều á, bạn có thể làm món tiết canh tôm hùm. Họ sẽ lấy tiết phần tôm hùm ra và họ sẽ bỏ thêm một ít tôm sú vào cho mình ăn sống, thì nó sẽ ngon và đặc biệt hơn nếu mà bạn nào mua nhiều thôi. Còn tại vì mình mua chỉ một con thôi, một con thì không thể nào đủ lấy cái phần tiết canh đó để làm thành món được, cho nên chủ quán hấp nguyên con luôn. Tôm hùm thì hầu như các bạn ăn các bạn sẽ không phải bỏ gì cả, mình sẽ cắt đôi cái đầu ra và trong đầu có rất là nhiều thịt. Đây, mọi người có thể thấy là ở phía trong đây còn rất là nhiều thịt. Mình có thể ăn cái phần thịt trên này nữa, cho nên bạn nào mà ăn tôm hùm thì cũng đừng nên bỏ cái phần đầu, tại vì phần bò đầu. Mình sẽ lấy cái phần này ra. Đấy, phần thịt này cũng rất là ngon. Cẩn thận đứt tay vì trên người con tôm hùm rất là nhiều gai. Đây, hấp dẫn không? Giống như là cái phần đùi của con ghẹ vậy đó. Mình sẽ chấm vào trong cái muối ớt xanh thần thánh của quán. Cái phần này thì chắc chắn sẽ không ngon bằng phần thịt của cái mình tôm rồi, nhưng mà con tôm hùm nó cũng khá là mắc mà, cho nên mình phải tận dụng mình ăn hết. Nhưng mà so với những cái phần thịt khác của những cái con tôm bình thường thì nó rất là ngon. Trong đây vẫn còn thịt nữa. Đây là phần thịt ở trong cái rau của tôm hùm. Đấy, đừng có nghĩ là trong rau nó không có thịt mà bỏ uổng nha. Nhưng mà chỉ những con tôm hùm lớn thì mới phải ăn kỹ như vậy thôi, còn mấy con tôm hùm nhỏ thì cái phần rau của nó rất là nhỏ nên cũng không có đáng để mà mình mở ra như vậy. Giống như một cái phần chân của con cua vậy ha, con cua hoặc là con ghẹ vậy đó. Ngon quá. Thật sự mà nói, tôm hùm mà còn sống như vậy chỉ cần hấp lên là ngon rồi, không cần phải chế biến cầu kỳ gì cả. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây. À, mình quên mất, còn con quỷ ốc lông này nữa.
Ban đầu mình nhìn thấy nó mình sẽ cảm giác là ôi ốc này lạ quá, mình nghĩ chắc mình phải kêu anh thử. Nhưng khi mà nhân viên dọn ra thì các bạn hãy nhìn thấy nè, con ốc này không có bao nhiêu thịt hết, cái thịt của nó nằm sâu ở phía trong người á. Đây mình lật một con cho bạn xem nè. Đấy, cái vỏ không à, thịt nhỏ lắm, thịt tuốt ở trong nè. Và một hồi nữa nhìn thôi là đã biết là rất khó lấy thịt ra rồi, thịt nó nằm ẩn ở phía trong luôn. Nhưng không sao, mình sẽ cố gắng mình ăn thử nó xem nó như thế nào. Dùng cái tăm lấy thịt của con quỷ này ra, người đã lông lá rồi mà còn ốm teo ốm tăm nữa, không thể nào mà chấp nhận nổi. Phần thịt của nó như vậy, mình sẽ chấm chấm vào trong đây. Có ốc thì bự chà bá, lại còn lông lá, giống như cái mình thì tí xỉu, nhưng mà thịt cũng ngon, rất là giòn, thịt rất là giòn luôn á, giòn rớp. Và chấm vào trong cái muối ớt chanh thần thánh này nữa cũng khá là ngon. Mặc dù là mình vẫn cảm thấy tiếc nuối vì nó quá ốm. Không sao, bây giờ mình sẽ ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây và ngồi đây một xíu ngắm mọi người đi qua đi lại, tàu thuyền qua lại, rồi mình sẽ về lại thành phố Tuy Hòa. Hôm nay là một ngày cũng khá là mệt tại vì đi từ sáng tới chiều rồi nha. Ơi cái nhà sàn nó mới bấp bênh, mọi người thấy không? Ơi bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.